ok thì nó dương này cho thiền bọn một tiết là dương vì được poverty nữa chẳng thiền bọn bây giờ thay nó dương vì này hiệp cỏ chẳng dương lưu dược đây thiền bọn môi đấy một phờ chia sầm nề đấy lại trình ý xể thì cái này chẳng muốn dương sẵn xa nơi ăn tập bọt đấy lại thì ý xể bây giờ dương từ sẵn xa biết ai nên clear đấy đội thằng còng cái dương mơ đấy the first word này cautious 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 nó dương đấy prai tha bông co rồi cò nó bọc hạt nó chẳng vì mình thằng bị chỉ transitive verb nó yeah bông co rồi bọc hạt cautious second word nó especially nó Việt Nam bây giờ verb nó dùng prai tha chỉ bị xét rồi có đại bị xét nó especially afford nó Việt chỉ transitive verb nó afford nó dùng prai tha miền là tập hiệp rồi có nó đòi nó afford budget chỉ biệt niệm nữa thạc vị cả budget education này về chỉ biệt niệm này về khai mà của biệt là educate nữa chẳng education này cả học rôm rồi cả xa chẳng education occupation nó chỉ biệt niệm đấy chưa phải là robot rồi si rồi có chip rồi có một bó nó dương phải được tam ví dụ nó ở này ví dụ về nó là occupation noun nó robot rồi si nếu còn một robot đó ok dust nó với chỉ adverb nó biệt nó về thật nó không conjunctive adverb nó dust dương phải là hết được này dust về sầm rạp prao sầm rạp job complete idea đấy yeah cái cho là prao về nó không sầm nê nữa làm mấy job đấy vì rồi dùng muối trước copy cùng lẫn muối tôi cùng lẫn một kiện đấy yeah ok nhưng mà tiếp impossible lắm nhưng prao thà đây mình ai từ rồi đây mình ai thôi từ phá á trong Việt Nam bây giờ attitude nó là impossible đây mình ai to carry nữa giờ to carry Việt Nam bây giờ transitive verb dương phải là cắn lý rồi có sai nó carry dương phải với từ tam ở này này ví dụ được kia sẽ đó giờ carry nè community thì là bây giờ niệm dương phải là xã hội cùng giờ ca xã hội cùng đó vậy opportunity noun nhưng ta ở can nữa rồi có p và lia đó là xong của opportunity can concern nó viết nặng việc giờ transitive verb concern nhưng ta là khoai nữa rồi có cùng wall đó concern don't care of with your phrase giờ chẳng mình khoai nữa giờ don't care of mình khoai nó vậy mùi nữa giờ ability là về chỉ niệm nữa samatha phép abilities pietism nó dương prai móc chỉ việc niệm prai là phép sập bờ rò giờ chật o đó sập bờ rò pietism institution là về chỉ niệm là như vậy là Christian rồi có sự thả ban á inconsistent play gambling như vậy thà ca lên là bài nhá gambling mấy play lên gambling nó là bài chẳng vì chỉ clear muối đó play gambling reputation chỉ biện niệm cái chmu okay now our first and word come to the end so we move to our essay writing to translate from English to Khmer language okay now dương lập từ bộ prá từ bọt sầm nê bỏ dương nữa như bộ prime chỉ phía xa Khmer mới đòn một ví dụ đó translate
one by one sentence into my language. Okay, now let's start together. Yeah, the title is the poverty ភាពក្រ Okay, there are some factors that we know ញ៉េ Yeah មានកត្តាខ្លះៗដែលយើងដឹង The poverty consists of three factors such as families, society and themselves អញ្ចឹងភាពក្រហ្នឹងគឺវាបង្កឡើងដោយមូលហេតុ3យ៉ាងអញ្ចឹងនៅទីនេះខ្ញុំដាក់តែមូលហេតុ3យ៉ាងណាគឺទី1កត្តាគ្រួសារ families ទី2គឺសង្គម society ហើយនឹងទី3គឺខ្លួនឯង themselves គឺខ្លួនឯងតែម្ដងតោះអញ្ចឹងយើងចូលមកបកស្រាយនៅចំណុចនៅគំនិតនីមួយៗណាយ៉ាងគំនិត3តោះមើល Firstly, there are a lot of poor families in the world, especially in Cambodia. អញ្ចឹងទី1គឺមានគ្រួសារដែលគឺមានស្ថានភាពក្រីក្រជាច្រើននៅក្នុងពិភពលោកជាពិសេសគឺនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាតែម្ដង If the poor family, it will make their kids get worse than other rich families. ប្រសិនបើគ្រួសារក្រីក្រវានឹងធ្វើឲ្យកូនរបស់ពួកគាត់ get one បានន័យថាទទួលនៅភាពអវិជ្ជមានច្រើនជាងគ្រួសារដែលគេមានrich family ជា get one បានន័យថាអាក្រក់ជាងយើងកុំប្រែថាអាក្រក់យើងប្រែថាអវិជ្ជមានជាង Furthermore, poor families cannot afford some budget for their kids' education or occupation. អញ្ចឹងគេប្រាប់វាថាជាងនេះទៅទៀតគ្រួសារដែលក្រីក្រมันអាចមានលទ្ធភាពផ្ដល់នូវថវិកាខ្លះសម្រាប់ការអប់រំឬក៏មុខរបរអ្វីមួយសម្រាប់កូនរបស់ពួកគេទេអញ្ចឹងគ្រួសារក្រីក្រហ្នឹងគឺគាត់អត់មានលទ្ធភាពផ្ដល់ជាថវិកាសម្រាប់ឲ្យកូនរបស់គាត់ទៅរៀនឬក៏សម្រាប់រកការងារដែលល្អឲ្យកូនរបស់ពួកគាត់ធ្វើឡើយនេះគឺជាកត្តាទី1 Thus they are impossible to work in the workplace ដូច្នេះហើយពួកគាត់ហ្នឹងគឺមិនមានលទ្ធភាពធ្វើការនៅក្នុងទីកន្លែងដែលមានតម្លៃថាស្ងាត់no workplace They only work on the farm ពួកគាត់ហ្នឹងគឺធ្វើការតែនៅក្នុងកសិដ្ឋានឬនៅស្រែចម្ការតែប៉ុណ្ណោះ on the farm They use their hand and leg to carry something ពួកគាត់ហ្នឹងប្រើតែដៃហើយនឹងជើងរបស់ពួកគាត់ទេដើម្បីធ្វើអ្វីៗធ្វើការទាំងនោះធ្វើការ to carry something កាន់អ្វីមួយអញ្ចឹងដល់ហើយពួកគាត់ក្រីក្រពួកគាត់អត់មានលទ្ធភាពធ្វើការនៅក្នុងទីកន្លែងដែលមានតម្លៃដែលថ្លៃថ្នូរពួកគាត់ប្រើតែដៃហើយនឹងជើងដើម្បីកាន់វត្ថុមួយចំនួនអូខេ Secondly ទី2នេះជាគំនិតទី2 Secondly it is not different way their families and society អញ្ចឹងកត្តាទី2គឺវាមិនខុសគ្នាប៉ុន្មានទេគឺរវាងគ្រួសារហើយនិងសង្គមជាតិអញ្ចឹងគឺវាមិនខុសគ្នាពីគ្រួសារហើយនិងសង្គមជាតិទេអញ្ចឹងទី2កត្តាទី2គឺកត្តាសង្គម The community cannot give an opportunity to them សហគមន៍មិនអាចផ្ដល់ឱកាសណាមួយទៅដល់ពួកគាត់ផងអញ្ចឹងកត្តាសង្គមមានន័យថាសហគមន៍ហ្នឹងគាត់មិនអាចផ្ដល់ឲ្យពួកគាត់ហ្នឹងនៅឱកាសណាមួយឡើយThe government concern the today people who they cancel the government អញ្ចឹងនេះប្រែមកថារដ្ឋាភិបាលគាត់ខលខ្វាយចំពោះតែប្រជាជនណាដែលពួកគាត់ហ្នឹងអាច
បំរើទៅដល់រាជរដ្ឋាភិបាលបាន yes they don't care of the poor people who have not ability ឃើញទេពួកគេណាចាមិនខ្វល់ខ្វាយពីប្រជាពលរដ្ឋដែលក្រីក្រ yes ញ៉េដែលមិនមានណាលទ្ធភាពធ្វើអ្វីមួយបាន however they stand for their patriotism in the institution of the country ទោះបីជាយ៉ាងណាក៏ដោយក៏ពួកគេហ្នឹងណាជាតំណាងឲ្យឬក៏ណាឈួរតំណាងឲ្យភាពសប្បុរសរបស់ពួកគេនៅក្នុងស្ថាប័ននៃប្រទេសនោះដែរ Okay thirdly ទី3ណាទី3 poor people ណា they themselves are very lazy កត្តាទី3គឺណាសំដៅទៅលើណាប្រជាជនដែលក្រីក្រគឺពួកគាត់នឹងខ្ជិលណាចាពួកគាត់នឹងខ្លួនឯងគាត់នឹងគឺគាត់ណាមិនសូវធ្វើការតែម្ដងណា they don't ណា want to do everything ពួកគាត់នឹងអត់ចង់ធ្វើអីទាំងអស់ណាខ្ជិល they want to go out somewhere ណាពួកគេចង់តែទៅដើរលេងនៅខាងក្រៅណាដើរលេងនៅកន្លែងណាមួយ and some can play gambling in the community too ហើយមួយចំនួនទៀតណាគាត់លេងតែល្បែងនៅក្នុងសហគមន៍របស់គាត់ហ្នឹងណានៅម្ដុំគាត់នៅប្លុកផ្ទះគាត់ហ្នឹងគឺគាត់នោះលេងតែល្បែងឃើញទេផ្ទះគាត់អត់ចង់ធ្វើការទេណា like this their family and society cannot give a good reputation for them ដូច្នេះហើយណាចាកត្តាទាំងអស់នេះហើយណាទៅណាគ្រួសាររបស់ពួកគាត់ណា and society cannot give ណាហើយនឹងណាសង្គមមិនអាចផ្ដល់កេរ្តិ៍ឈ្មោះដ៏ល្អមួយណាឲ្យពួកគាត់បានទេ they don't want to help ណាពួកគេមិនចង់ផ្ដល់ជាជំនួយឬក៏មិនចង់ជួយអ្វីទេណាអញ្ចឹងយើងមានកត្តា3យ៉ាងណាចាទៅខ្ញុំរៀបរាប់ខាងលើទី1គឺកត្តាគ្រួសារទី2គឺកត្តាសង្គមជាតិទី3គឺកត្តាខ្លួនឯងគាត់ផ្ទាល់ណាចាគាត់អត់សូវខិតខំប្រឹងប្រែងធ្វើការណាគាត់លេងល្បែងណានៅក្នុងសហគមន៍របស់គាត់គេណា now ណា we គេណា start to study the final ណា the final idea ណាចាអញ្ចឹងយើងសរុបមកណាចា conclusion របស់យើងចាគេណា in my conclusion ណាជាទីបញ្ចប់ណាចា I would like to say again that the poverty causes of that thing about ណាឃើញណាចាជាទីបញ្ចប់ខ្ញុំ I would like to say ណាខ្ញុំសូមនិយាយណាដែលថាកត្តាណាដែលនាំឲ្យមានភាពក្រីក្រគឺជាកត្តាទាំង3ខាងលើណាដែលខ្ញុំបានរៀបរាប់ណាអញ្ចឹងឃើញទេចា it is right វាគឺពិតជាត្រឹមត្រូវណា so we would like ណា try to ourselves ណា to oppose them for our living ណា our living អញ្ចឹងដូច្នេះហើយយើងណាត្រូវតែខិតខំព្យាយាមណាដោយខ្លួនឯងយើងដើម្បីណា to oppose them ណាដើម្បីជំនះដើម្បីយកឈ្នះណាពីភាពក្រីក្រនោះសម្រាប់ជីវិតនៃការរស់នៅរបស់យើង Okay now our essay writing come to the end so now I would like to say thank you for all my beloved subscribers who always try and to try to watch and to learn from my essay writing so now I would like to say thank you very much so we will see each other next video goodbye